Rồi mình đã chọn những cái project rồi này, rồi mình chọn những cái chuyển cảnh này. Sau đó mình chọn thời lượng áp dụng, rồi sau đó mình bấm nút apply đi ha. Rồi sau đó mình mở cái dự án lên. Đây các bạn thấy không? Thì toàn bộ cái dự án chúng ta nó được thêm trên section này. Chào các bạn, thì trong video trước mình đã hướng dẫn các bạn sử dụng cái tính năng thêm hiệu ứng tự động lên hàng loạt project rồi ha. Thì trong video hôm nay cũng tương tự như vậy, mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng cái tính năng transition này để áp dụng nhiều cái transition khác nhau lên hàng loạt những cái project các bạn đã chọn ha. Thì bình thường trên CapCut các bạn thêm transition thì các bạn chỉ đơn giản là các bạn chọn tại cái vị trí mà các bạn muốn thêm transition này, rồi sau đó các bạn bấm vào cái tab transition, sau đó các bạn chọn một cái mẫu và các bạn bấm thêm. Và nếu mà các bạn muốn áp dụng nhiều cái transition khác nhau thì các bạn có thể lặp đi lặp lại những cái thao tác này. Thì những cái bước như thế này nó không tốn quá nhiều thời gian, nhưng mà cái dự án của bạn nó có nhiều cái clip như thế này, các bạn lặp đi lặp lại cái thao tác thủ công này thì cộng lại thì nó tốn khá là thời gian của các bạn đấy. Thì để giải quyết được cái bài toán này thì trên CapCut Pilot nó có cái tính năng là thêm transition tự động. Thì việc của bạn là các bạn chỉ cần chọn những cái project mà các bạn muốn áp dụng này, rồi sau đó các bạn chọn những cái transition mà các bạn muốn thêm, sau đó các bạn bấm nút apply transition này ha. Thì trong cái apply transition này nó sẽ có cái phần điều chỉnh duration này, là cái phần điều chỉnh thời gian thời lượng của cái transition đó các bạn. Thứ hai là cái chế độ áp dụng. Thứ nhất là chế độ áp dụng để luân phiên transition, có nghĩa là cái clip thứ nhất mình ở đây mình mở lên một cái project để ở clip thứ nhất thì nó sẽ sử dụng cái transition thứ nhất. Ở clip thứ hai nó tại vị trí này nó sẽ áp dụng cái transition thứ hai trong cái danh sách mà các bạn đã chọn. Đấy, thì cái alternate này nó có tính năng là như vậy. Còn cái phần random này randomize from selection này thì nó sẽ random tại mỗi cái vị trí cắt như thế này, nó sẽ random trong cái danh sách này, nó chọn ra một cái transition và nó áp dụng vào tại clip này. Thì bây giờ mình sẽ làm mẫu cho các bạn xem ha. Đầu tiên mình sẽ đóng cái project này đi. Rồi mình đã chọn những cái project rồi này, rồi mình chọn những cái chuyển cảnh này. Sau đó mình chọn thời lượng áp dụng, ví dụ ở đây mình chọn thời lượng là 2 giây đi ha. Rồi mình chọn cái chế độ là alternate này. Rồi sau đó mình cũng tích chọn cái phần replace existing transition này, có nghĩa là khi mà tại cái vị trí nó áp dụng nếu mà nó đã tồn tại cái phần transition rồi thì nó sẽ thay thế transition đó bằng cái transition trong cái danh sách này. Rồi sau đó mình bấm nút apply đi ha. Rồi sau đó mình mở cái dự án lên. Đây các bạn thấy không? Thì toàn bộ cái dự án chúng ta nó được thêm transition này. Ở đây các bạn bấm vào này để xem cái tên transition nó áp dụng này. Đây các bạn thấy tên này. Tên nó là 180 này, opening này. Tiếp theo là cái tên 180 script này. Đây các bạn thấy không? Nó theo đúng cái danh sách này. Cái tên thứ ba là 180 turn này. Đấy. Thì ở chế độ randomize thì nó cũng là chế độ chọn ngẫu nhiên đó các bạn. Rồi thì cơ bản cái tính năng sử dụng của transition là như vậy. Nếu mà trong quá trình mà các bạn thao tác, nếu các bạn muốn trở lại cái phiên bản trước đó, những cái trạng thái phía trước của dự án đấy, thì các bạn có thể bấm nút undo all này, hoặc là các bạn có thể bấm vào từng cái project như thế này. Đấy, các bạn chọn lại cái vị trí mà các bạn muốn restore lại đó các bạn. Khi mà áp dụng rồi, ở đây có hai cái tính năng là xóa cái transition. Bình thường các bạn trong cái dự án các bạn có nhiều transition, các bạn muốn xóa một cái transition nào đó điển hình, mình sẽ chọn những cái dự án mà mình muốn xóa này, rồi sau đó các bạn chọn cái transition mà bạn muốn xóa trong dự án, sau đó các bạn bấm nút như thế này, bấm nút cạnh cái nút apply transition này. Đấy, sau đó các bạn bấm continue thì nó sẽ tìm trong cái dự án các bạn cái tên chuyển cảnh là 180 opening này, và nó sẽ xóa đúng cái tên transition đó thôi. Đây các bạn thấy không? Thì nó chỉ xóa những cái vị trí nào mà nó apply cái transition đó thôi. Còn cái trường hợp mà các bạn muốn xóa hoàn toàn những cái transition thì các bạn mình đóng cái project đi. Thì các bạn bấm vào cái nút remove all này, fill and remove all này. Rồi sẽ xóa hết tất cả những cái transition mà các bạn đã áp dụng. Đấy, sẽ xóa hết tất cả. Bây giờ cái quá trình áp dụng các bạn thấy ok rồi đúng không? Các bạn muốn lưu cái mẫu này lại thì các bạn bấm vào cái nút ba gạch này, rồi sau đó các bạn muốn bấm nút save này, các bạn đặt tên cho cái reset. Ví dụ như mình đặt là transition 02 đi ha.
02 này. Rồi sau đó cái preset này sẽ được lưu lại. Thì lần sau các bạn mở ứng dụng lên đấy, các bạn chỉ cần chọn đúng lại cái preset các bạn đã dùng đấy. Thì đây trường hợp áp dụng cho các bạn làm nhiều kênh khác nhau ha. Mỗi cái kênh thì các bạn có một cái phần mẫu khác nhau, áp dụng khác nhau. Ta sẽ bước qua cái tab filter. Thì cái tab filter này thì nhìn chung nó cũng giống như cái tab transition thôi. Các bạn chọn những cái filter này, rồi sau đó các bạn chọn cái chế độ áp dụng, rồi sau đó các bạn điều chỉnh cái phần intensity này, rồi sau đó các bạn bấm nút apply thôi. Thì cơ bản nó giống như là cái tab transition thôi các bạn. Tiếp theo là cái tab animation này thì cũng giống tương tự thôi, cho nên là có một số cái phần nâng cao hơn. Ở đây các bạn chú ý là trong cái phần tab animation này nó được chia thành những cái tab là out này, combo in này, out này, combo này. Thì in á, có nghĩa là animation in đó các bạn. Mở cấp cách lên cho các bạn xem ha. Thì đối với những bạn nào mà chưa biết ấy, thì cái animation ấy thì cái chức năng của nó ấy, là để nó tạo nên những cái hiệu ứng động đó các bạn. Ví dụ mình thêm một cái hiệu ứng động ở đây đi. Ví dụ mình thêm một cái hiệu ứng động này. Bạn muốn ghi nhớ lâu hơn. Mình tạo thêm một cái hiệu ứng động out đi. Nguyên. Đây, có nghĩa là hiệu ứng animation in á, có nghĩa là hiệu ứng động xuất hiện khi bắt đầu video. Bạn muốn ghi nhớ lâu còn hơn. Còn hiệu ứng động của animation out ấy, là hiệu ứng động khi mà kết thúc cái clip. Nguyên tắc. Rồi còn combo ấy, là nó sẽ áp dụng ở phần bắt đầu và kết thúc luôn ha các bạn. Rồi bây giờ các bạn đã biết được animation nó hoạt động như thế nào rồi đúng không? Thì cái việc mà chúng ta thêm animation ấy thì nó tốn rất là nhiều thời gian đó các bạn. Nhất là các bạn sử dụng nhiều cái animation khác nhau, thì lặp đi lặp lại nhiều cái clip như vậy thì nó mất khá thời gian các bạn. Thì trên CapCut Pilot này các bạn chỉ cần chọn những cái animation mà các bạn muốn áp dụng này, rồi sau đó các bạn thiết lập cái phần thời gian, cái phần thời lượng này. Ví dụ như animation in các bạn chọn là 1 giây, animation out các bạn chọn là 1 giây. Mình có thể chỉnh 2 giây cũng được. Rồi trong cái phần combo run này là cái phần animation combo, thì các bạn có thể điều chỉnh ấy. Thì đây là thời gian bắt đầu này, và đây là thời gian kết thúc. Các bạn chú ý là ở đây mình chọn cái đơn vị thời gian á, là second này, có nghĩa là đơn vị tính bằng giây. Còn các bạn muốn điều chỉnh đơn vị là percentage này thì là cái đơn vị phần trăm. Ở đây mình làm trước cái phần giây đi ha. Rồi mình chọn là animation in là 1 giây, animation out là 2 giây. Về cái phần animation combo là bắt đầu tại vị trí 2 giây và kết thúc tại vị trí 5 giây. Ở đây mình chỉnh nhỏ xuống xíu, mình chỉnh 4 giây thôi. Ở đây mình chỉnh lên 2 giây đi rồi, ok. Rồi cái phần target scope này á, là cái phần vị trí để nó áp dụng đó các bạn. Nếu các bạn chọn all clip này thì nó sẽ áp dụng lên toàn bộ những cái clip luôn. Rồi hoặc là các bạn chỉ muốn áp dụng cái animation tại cái vị trí clip đầu tiên để tạo nên cái điểm nhấn, hoặc là các bạn muốn áp dụng lên cái clip cuối cùng để tạo nên cái hiệu ứng lúc mà kết thúc video. Đấy, hoặc là các bạn muốn áp dụng lên những cái clip điển hình mà các bạn muốn áp dụng, thì có thể các bạn gõ vào những cái thứ tự clip này. Ví dụ như là cái project này đi, thì cái clip đầu tiên á thì có thứ tự là 1 này, clip thứ hai tự thứ hai, 3, 4. Đấy thì nó sử dụng trong trường hợp mà chúng ta muốn áp dụng lên những cái clip điển hình mà chúng ta muốn áp dụng. Rồi bây giờ mình sẽ chọn cái chế độ là on clip trước ha. Rồi mình chọn cái sequence behavior này, thì đây là cái hành vi áp dụng này, có nghĩa là nó sẽ áp dụng ở cái alternate này, nó sẽ áp dụng tương tự các bạn. Có nghĩa là ở clip thứ nhất ấy, nó sẽ sử dụng cái animation in của trong cái danh sách này. Ở đây mình đang chọn animation in thôi này. Ví dụ như mình chọn animation in, animation out mình chọn 2, 3 rồi đó. Đấy, animation combo mình cũng chọn vài cái đi. Rồi thì giả sử như mình chọn cái chế độ là alternate này, có nghĩa là ở clip thứ nhất ấy, nó áp dụng animation in, nó sẽ lấy cái animation in của trong cái danh sách này, thì có 3 cái animation thì nó lấy cái thứ nhất. Đấy, còn animation out thì nó cũng lấy cái thứ nhất ha. Còn combo thì nó cũng lấy cái thứ nhất luôn. Trong trường hợp mà chúng ta áp dụng cả 3 cái animation in, out và combo. Rồi thì bây giờ mình sẽ làm mẫu các bạn ha. Mình chọn cái chế độ là on clip này, và sau đó mình sẽ bấm áp dụng này. Trước khi bấm áp dụng mình kiểm tra project nó đóng chưa đóng này, mình tắt project đi.
Rồi sau đó mình bấm apply. Rồi sau đó mình sẽ mở cái project lên để xem kết quả. Đây các bạn thấy không? Thì những cái clip nó đã được thêm những cái phần animation rồi này. Đây các bạn thấy những cái phần đường thẳng này, mũi tên này là những cái phần animation nữa các bạn. Animation in này, đây mũi tên hướng vào này, animation combo là cái phần mà nó nằm trong một cái đoạn trong cái clip này. Đấy, animation out thì nó hướng mũi tên ra này. Rồi. Bạn muốn ghi nhớ Các lâu bạn. hơn, hãy thử học bằng phương pháp Feynman. Thì đây mình làm mẫu cho các bạn thôi nha. Thì tất nhiên khi các bạn làm video thật ấy, các bạn cần nghiên cứu những cái animation in, animation out nó phù hợp với cái dự án của các bạn, phù hợp với cái video của các bạn, phù hợp với chủ đề các bạn đang làm ha. Thì vừa rồi thì mình đã áp dụng cái chế độ là dây rồi. Thì trong cái chế độ dây này á, áp dụng khi mà trường hợp mà những cái đoạn clip của mình ấy nó có độ dài tương đương với nhau và mình muốn cái phần áp dụng ấy nó gắn cứng với cái thời gian này, có nghĩa là animation in nó gắn cứng là 1 giây, animation out nó gắn cứng là 2 giây và animation combo nó gắn cứng từ cái giây thứ 2 đến giây thứ 4 thì mình áp dụng cái chế độ là second này. Còn trong cái trường hợp mà những cái đoạn clip của mình nó có độ dài khác nhau và các bạn muốn cái phần animation nó áp dụng đúng theo cái tỷ lệ mà các bạn muốn nó chiếm trong cái phần clip của mình ấy, thì các bạn chọn cái chế độ là phần trăm ha. Rồi khi mà bạn bấm vào cái tab percentage này ấy, thì nó hiện ra cái giao diện như thế này. Đấy, ở đây thì các bạn thấy là animation in ấy, nó đang được thiết lập ở chế độ là chiếm 20%. Rồi animation combo ấy, nó đang chiếm 42% trong tổng cái thời lượng clip của mình. Và animation out ấy, nó chiếm là 15%. Thì ở chế độ này á, khi mà nó áp dụng ấy, thì nó sẽ không quan trọng cái độ dài của clip mình dài bao nhiêu, mà nó chỉ áp dụng đến cái phần trăm mà nó được thiết lập này các bạn. Ví dụ như animation in thì nó sẽ kéo từ cái điểm đầu cho đến cái đoạn mà chiếm 20% cái độ dài của clip. Rồi sau đó sau khi mà thiết lập ở phần đây mình có thể chỉnh lại này. Giờ mình kéo đến chiếm 36%, cái này chiếm cũng 20% đi. Rồi mình chọn cái phần áp dụng lên toàn bộ clip mình ha. Rồi sau đó mình chọn cái chế độ là áp dụng tương tự này. Rồi sau đó mình bấm apply. Rồi sau khi mà áp dụng xong rồi mình sẽ mở để xem kết quả. Đây. Thì nhìn vào đây các bạn có thể thấy là những cái animation nó sẽ chiếm một cái tỷ lệ theo đúng cái phần mà mình thiết lập ha các bạn. Thì ở đây nó sẽ có một số trường hợp đặc biệt. Ví dụ ở đây các bạn thấy là animation combo này nó áp dụng ở một cái đoạn ngắn, nó không thể nào mà nó đủ là 36% mà mình đã thiết lập này. Thì nguyên nhân là bởi vì cái animation combo này cái độ dài thực tế của nó khi mà thực tế của cấp cách này nó sẽ không đủ 36% theo cái thời lượng của cái clip của mình, nên nó sẽ chỉ áp dụng đến cái giới hạn thời lượng của nó thôi ha. Thì nên các bạn có thể thấy là một số cái animation combo nó sẽ không chiếm đủ 36% trong tổng cái thời lượng clip của mình. Rồi khi mà các bạn đã áp dụng xong rồi, các bạn có một cái mẫu khá tốt rồi, các bạn muốn lưu cái mẫu này lại ha, thì các bạn bấm nút save này để lưu cái reset lại ha. Ví dụ mình đặt là animation này 09 đi. Thì để lần sau ấy, khi mà mình mở cái ứng dụng lên thì mình có thể chọn nhanh đến cái reset của mình và nó sẽ restore lại những cái thiết lập của mình này, để giúp cho mình tiết kiệm thời gian ha. Rồi tiếp theo mình sẽ chuyển qua cái tab sau này ha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cách sử dụng cái tab sau này ha. Thì cái tab sau này chức năng của nó là thêm những cái âm thanh vào trong cái dự án của chúng ta. Thì bình thường ấy trên CapCut chúng ta mình mở một cái dự án lên này. Thì trong CapCut chúng ta thêm những cái sound effect hoặc là những cái đoạn bài hát hoặc những cái đoạn audio nào đó, thì chúng ta bấm vào cái audio chúng ta muốn thêm này. Ở đây mình nhầm. Mình sẽ bấm vào cái tab audio này. Rồi sau đó mình sẽ tải một cái bài hát hay về. Sau đó mình add vào. Đấy, thì các bạn sẽ làm thủ công như thế này đúng không? Hoặc là các bạn có thể thêm những cái effect. Ví dụ như mình chọn sound effect đi. Rồi mình tải về này. Rồi mình thêm nó vào. Đấy, mình sẽ kéo tới những cái vị trí mình muốn thêm. Rồi. Đấy. Đấy thì
Cái việc mà chúng ta chèn những cái file audio như thế này thì nó rất là nhiều thời gian. Thì để làm được tự động cái bước này á, trên cái CapCut Pilot này, đấy, các bạn chọn những cái project mà các bạn muốn áp dụng, sau đó bạn chọn những cái tên sau này. Đấy, mình có thể chọn cái phần sound effect cũng được ha. Thì ở đây mình chọn sau thôi, dùng music này. Rồi trong cái chế độ là audio property này thì mình sẽ thiết lập cái phần volume. Ví dụ mình chỉnh nhẹ ở đây thôi, fade in fade out này mình cũng chỉnh nhẹ đi, 2 giây 1 giây vậy nè. Rồi trong cái phần play sprue này, có nghĩa là cái phần vị trí mà áp dụng này, áp dụng ở vị trí đầu clip này, ở cuối clip này, ở vị trí đoạn cắt giữa hai clip này. Rồi áp dụng tại khi mà cái caption nó xuất hiện này, có nghĩa là khi mà caption nó xuất hiện thì nó sẽ thêm cái file audio vào. Rồi xong cái phần là fix info này, thì cái phần này là cứ 5 giây thì nó sẽ thêm cái file audio, và cái thời lượng audio là 2 giây. Rồi thì những cái tính năng này các bạn sẽ tự tìm hiểu ha. Thì bây giờ mình sẽ áp dụng một vài cái tùy chọn các bạn xem. Ví dụ mình chọn cái chế độ là áp dụng tại vị trí đầu clip này. Đây mình xóa những cái audio vừa rồi mình đã thêm đi. Rồi sau đó mình bấm apply. Thì ở bước này á, nếu mà cái project của bạn chưa có tải những cái file âm thanh đó về á, thì nó sẽ có bước tải về, nên nó sẽ áp dụng hơi lâu một xíu. Rồi sau đó các bạn mở lên này, đây các bạn thấy không, thì nó thêm những cái file audio rồi. Thì do những cái file audio này mình đặt thời lượng nó dài hơn cái phần clip đó các bạn, nên nó sẽ bị chồng lắng lên nhau này. Ở đây thì mình sẽ xóa đi, mình sẽ điều chỉnh ngắn thời gian lại ha. Thì tất nhiên là trong quá trình các bạn làm ấy thì các bạn cần phải để ý cái phần thời lượng để áp dụng cho nó nhìn thấy nó hiệu quả và phù hợp nhất rồi ha. Ở đây thì mình chỉ làm mẫu cho các bạn thôi. Ví dụ như mình chọn cái chế độ này, rồi mình chọn cái phần thời lượng này, mình chọn cái chế độ là fit này, mỗi 5 giây áp dụng một lần, 2 giây đi, rồi thời lượng là 1 giây này. Rồi sau đó mình apply, mình tắt cái project đi ha, mở lên. Đây các bạn thấy không, những cái file audio nó được thêm vào rồi này. Bondage is not to be found in the out. Rồi khi mà các bạn đã có một cái mẫu mà các bạn thấy ưng ý rồi ấy, các bạn có thể save lại ha. Các bạn có save lại luôn thành một cái preset sound 01 đi. Và để lần sau các bạn mở ứng dụng lên ấy, các bạn chỉ cần truy cập vào đúng cái reset đó thì nó sẽ mở những cái thiết lập của các bạn, nó giúp tiết kiệm thời gian cho các bạn ha. Nếu mà các bạn thấy video hữu ích ấy, hãy cho mình nút like cũng như là đăng ký kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Nếu mà các bạn có nhu cầu sử dụng ứng dụng, các bạn có thể truy cập vào CapCutPilot.com. Sau đó các bạn bấm vào nút tải xuống này, download ứng dụng và các bạn dùng thử trong 5 ngày các bạn.